Okay, everyone, come back. Rồi quay trở lại nào. Keep your both legs straight. Duỗi hai chân thẳng về phía trước. Relax your legs. Thả lỏng đôi chân. Good. Bend your right leg and left leg straight on the left side. Duỗi thẳng chân trái sang ngang, chân phải kéo sát vào thân mình. Come on. Right leg a bit outside. Tách cái gối phải sang ngang. Yeah. Right hand, right knee, just 10 times only. 1, Sau đó 2, mình sẽ thực hiện cái động 3, động là chồng trước, 4, chồng sau ha. 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Done. Good. From here, everyone has to face on the right side. Sau đó mình sẽ xoay sang bên phải. But first, turn the left leg and then turn on the right side like that. Mình úp cái hông xuống và xoay về sang bên phải. Yeah. And 10 times again, you just give this movement, this one. For the pigeon. 1, Rồi mình sẽ 2, mình sẽ 3, hông mình sang phải sang trái. 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Relax. Again, come back in the same position. Open arms, your shoulder level. Sau đó hai tay ra sang ngang. Inhale. Exhale, left hand. Right arm straight over the head. Thở ra như người sang trái. Stay. Tay duỗi thẳng. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Drop your left elbow, then try. Sau đó mình đặt cái cổ tay trái xuống sàn luôn. 1, belly in. Siết 2, cổ tay. 3, 4, 5, 6, and relax. Okay, come back. Rồi thả lỏng nào. Come back, come back, come back. Both arms up. Ngang. Finger lock. Lên cao. Inhale. Exhale, again bend on the left. Chắc lòng bàn tay lại, hít vào thật sâu và thở ra như người sang trái. 1. Little push your arms back side. 2, 3, Cái vai trên mình hơi đẩy ra sau ạ. 4. Down more, down more. 5 Thấp hơn nữa. and 6. Good. Come back, inhale. Exhale. Lại hít vào. Relax. Open arms. Thở ra thả lỏng, hai tay dang sang ngang. Left hand on the back. Tay trái đặt ra sau. Change. Hold the left foot at the right hand. Touch your left leg. Sau đó, tay phải ôm lấy chân trái, mình gập xuống. 1, Giữ lại 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, and relax. Okay, come back, everyone. quay trở lại nào. Relax, relax, relax. So again, on the right side, take little right leg out and turn on the left side. Xoay người sang bên phải. Úp cái hông xuống. So we will practice one hand, right hand down, and then you have to be bend left leg, hold the left foot Gối trái. with left hand, and just try to be use one hand only and just try to touch. Mình sẽ thử một tay trước, tay trái nắm lấy cái bàn chân trái. Not possible, Vai lên tư thế bồ câu. you can be use the strap. Vai của bạn chưa linh hoạt, bạn có thể sử dụng kim dây.
practice one hand only. Mình thực hành với một tay trước. 1 2 3 4 5 6. Okay, relax. Rồi thả lỏng nào. Inhale and exhale, Vào, bend forward, cúi xuống. thở ra mình gập dài người về phía trước. 1 2 3 4 5 6 and relax. Okay, Rồi thả lỏng nào. good. And then again come back. Rồi để xoay người về phía trước. Mở cái hông ra. Bend your left leg. Sau đó mình co gối chân trái lên. So now we'll practice compass pose. So compass pose, the same already we did before. The same technique. Mình sẽ thực hiện tư thế la bàn ha, tư thế hôm trước có anh hỏi đó. Yeah. Kỹ thuật tương tự như mình đã từng học. Beginners can be use toes here. Yeah. Second can be use ankle. This. Bạn có thể nắm lấy ngón chân, nắm lấy gót chân. Left hand under left leg. Tay trái này, luồn xuống dưới chân trái. Compass pose can have so many style of doing the compass pose. Tư thế la bàn có rất là nhiều biến thể và nhiều cách để làm thế. Look at me now first. Wait một chút. Nhìn vào thầy trước nha. So the practice is lift the leg, you can be pull the leg your side. This is the one. Here. Sau đó mình duỗi thẳng chân, Một tay, chân lên, hông. hai tay. Then hand down. Here. So you can be try here, try here, try here, try here, try here. Drop elbow, arm straight, arm straight. So there are so many levels of doing the compass pose. Và rất là nhiều cấp độ của tư thế la bàn đó. Now tap đi. Rồi tập đi nào. Tụt tụ. Đại Trang. Try easily. So you also the same thing, you are not able to move the shoulder. So you can be use the strap. Tương tự, Yeah. vai chưa linh hoạt thì hãy dùng dây. Very good. Tốt. If you can, so try every modification you can be try one by one. Nếu có thể hãy thử hết tất cả những biến thể của tư thế này. Stay. Use your shoulder strength as well. Mở rộng vai ra nào. Very good. Take your time. Take your time. Rất là tốt, cứ chậm chậm từ từ thế nào. Very important when you give any shoulder movement. Even you do the pigeon pose, you do any compass pose variation. So when you give the shoulder movement, it should be very gently and the movement should be very smooth. Mình nhớ trong những cái bài tập như chim bồ câu hoặc la bàn, mình cần phải chuyển động vai. Thì những cái chuyển động xoay vai này phải được diễn ra hết sức chậm. Tập chưa? Everyone? Bạn đã tập hết chưa? Relax. Keep your legs straight first. Sau đó mình duỗi chân, Relax, relax. thả lỏng xíu. The same sequence we will be follow another side. Your right leg straight. Mình sẽ tập chân còn lại, đổi chân duỗi thẳng chân phải.
important is you should know how to make the sequence. Cách thành lập chuỗi rất là quan trọng ha. Leg, and again movement, preparation 1, Đầu tiên mình chuyển 2, 3, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Good. Now change this side. sau đi rồi lên nào. Come on. Give the movement in the pigeon 1, 2, Xoay hông qua tư thế chim bồ câu 3, 4, và mình nghiêng cái hông sang phải. 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Relax. Thả lỏng nào. Come back. Quay trở lại. Open arms your shoulder level. Mở rộng hai vai. Inhale. Exhale. Right hand down. Left arm. Vào. Thở ra mình nghiêng người sang phải. Right elbow inside. Stay. Hai cử tay thẳng. 1, 2, 3, 4, 5. Drop your right elbow. Mình đặt cử tay phải xuống sàn. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Come back. Quay trở lại nào. Come back. Both arms up. Finger lock. Tay vươn lên. Inhale. Căng tay lại. Hít vào. Axle bend on the right. Thở ra nghiêng người sang phải. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inhale, come back. Hít vào quay trở lại. Exhale, relax your hands. Thở ra thả lỏng. Good. Right hand on the back. Đặt tay phải ra sau. And then turn Ra sau lưng. on the right. Theo đó đặt tay trái xoay sang bên phải. Hold your right foot. Và mình gồng người trên sàn. 1, 2, breathing normal, continuous. 4, Liên tục nào. 5, 6 and relax. Okay, Rồi thả lỏng. come back. So now we'll go the pigeon pose on the left side. Mình sẽ qua tư thế chim bồ câu ở bên trái. Turn on the left. Xoay sang bên trái. Right leg, right hand. Mình gập gối chân phải. Tay nằm dưới chân. Shoulder should be aligned and then Hai try. vai nên được căng thẳng. Try everyone. One, two, Giữ lại. 3, 4, 5 and 6. Good. Inhale, come back. Hít vào quay trở lại. Exhale, bend forward. Thở đầu dài người về phía trước. One, 2, 3, 4. Cúi xuống. 5, Xuống nào gập xuống. 6. Okay guys, come back. Rồi quay trở lại nào.
And now the same, come back and we'll practice now the compass pose, everyone. Và qua tư thế la bàn. So you all remember the techniques. So same technique you had to be used on the right leg side. Take your Thấy time. được kỹ thuật chưa? Come on. Như thế nào thì bên này đập y chang như vậy. Try everyone. Rồi ai cũng tập mà. Mọi người đều tập mà. Good. If you have enough shoulder opening, then shoulder opening enough strength, then you can be go a little more on the right side. Nếu mà vai của bạn linh hoạt là bạn hãy đưa nhiều hơn sang bên phải. Tập chưa? Một lần. Cần tập nhiều lần. Một lần không được. Cần tập 2 lần, 3 lần, 4 lần. Tập tiếp. Now you don't need me anymore. I'm leaving. No, some Litwat, she practiced one time and she say ki okay Zoe, now she practice already. I say you have so many modifications, so she can be try some other one too. Ai chưa tập được thì tập tiếp, mà ai tập được rồi thì mình tập biến thể khác ha. Okay guys, please come back. Very good. Relax. Come back. Quay trở lại nào, thả lỏng. Good. Open your legs sidewise. Tách rộng hai chân sang ngang. So we will go just only the movements. Yeah. Bây giờ mình sẽ tăng cái chuyển động thôi. So everyone give a 10 time movements to your hip. Rồi 10 lần đẩy về 1, phía trước, đẩy ra sau. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Very good. Open arms shoulder level. So similar to the last sequence, I will combine that sequence here. Inhale, Từ đây, exhale, left hand, hai tay mình sẽ đang sang ngang right arm straight over the head. Come on. và nghiêng lườn sang trái, hai tay duỗi thẳng. 1, 2, 3, 4, 5, Giữ lại đây. 6. Drop your left elbow. 1, Hạ cái khuỷu tay xuống. 2, 3, 4, 5, 6. Come back. Inhale. Exhale. Right side. Thở nghiêng lườn sang bên phải. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Drop your right elbow. 1, Tay xuống nào. 2, 3, 4, 5, 6. Inhale and exhale, relax. Vào và thở ra, thả lỏng. Both hands up. Finger lock. Tay vươn lên cao. Inhale. Exhale, bend on the left. Thở nghiêng lườn sang trái. 1, breathing. 2, Thở nào. 3, soy, 5, 6. Inhale, come back. Hít quay trở lại. Exhale, bend right side. Thở nghiêng lườn sang phải. Arm straight. 1, Duỗi thẳng cánh tay nào. 2,
When you bend on the right side, so you try to push your left hip down. 4, Khi mà mình nghiêng lườn xong 5, hạ cái hông trái xuống, 6. Inhale, come back. hít vào quay trở lại, Exhale, relax. thở ra thả lỏng. Look at me. When you practice side bending, especially when you do hip opening and when you do the side bending, yeah. So most of the time we focus only the side bending and we ignore our hip. Rồi các bạn cần chú ý nhá. Khi mà mình tập nghiêng lườn kết hợp với cái đả mông á, thường thì mình cứ tập trung vào nghiêng lườn mông ạ, rồi mình quên mất cái hông của mình nó không được cân bằng. See, so this gap like this, when you bend left, you will see your right hip will lift. Yeah. So when you bend, you push stable and then you have to give bending. Thường thì mình Yeah. quay sang phải thì cái hông trái nó sẽ nhấc lên, đó hãy chủ động mình đẩy cái hông trái thấp xuống. So same thing when you bend left, focus more right hip. When you bend right, focus more on the left hip. Tương tự nghiêng sang phải thì để ý hông trái và nghiêng sang trái thì để ý hông phải. Yeah. So now we will change our concept once again. Bây giờ mình sẽ đổi một cái động tác khác nào. So this practice will be similar to your compass pose. Cái động tác này tương tự như cái tư thế la bàn á. But I will be give you the some way of doing it. Number one, you can be bend the legs like that here. Đầu tiên chân trái có thể hơi trùng, Yeah. đầu gối hơi trùng, Elbow can be drop this. hạ cổ tay xuống, Hold ankle and then try. tay nắm cổ chân và nâng lên. Number one. Number two, not possible. You can be keep legs arm straight, left arm straight. Lựa chọn số 2, duỗi thẳng tay trái. Then you can be also try. Or this side you feeling no, this is difficult, so you can be do one leg straight. Nếu mà chân phải tách sang hai thấy căng quá thì mình hãy đưa chân phải trước. You can be here even. This Ở đây cũng được. and this here too. Or later lift the hip. So this means one step, second, then you can be modify the pose with so many different ways. Thì cứ làm từng bước, một, bước hai. Và tư thế này thì có rất là nhiều lựa chọn. Cho một chút. So same practice we did, so you can be used like that same. Tự mình có thể dùng thêm những cái dụng cụ hỗ trợ. Try. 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 So means you can have the sport and you can be design and you can be modify the practice. Đây bây giờ thì tôi nghĩ là tự bạn có thể hết dùng những dụng cụ hỗ trợ như là tiết tạo ra những cái điều kiện thế thôi ha. Tập đi. Thế tập rồi, nào tập đi. Thầy tập rồi, để các bạn tập nào. Come on, Hao Nguyen. Nguyen Phan. Teriksa Ching, good. Kieu Giang. Very good Tuyết. Phạm Thị Hoài, thêm một lần. Chị Mai tập thêm một lần nữa. Nguyen Mi, good. Kieu Giang. Kieu Giang.
Yes. Ra kiểu kiểu ra kiểu Dai Chang, try, yes. Dai Chang, show me front side. I can't observe you. chị Trang xoay mặt về phía camera ha để thầy có thể nhìn thấy. When Thi Thu Mai, you also try to facing to my side. Thang One, try. Good. Chị Mai cũng vậy xoay mặt về phía màn hình ạ. Hano. Không sao, tập ít thôi. Xa hẳn một xíu cũng được. Very good. Phan Thi Hoài. Ok rồi, không cần tập thêm nha. Ok rồi. She will fall down. You say she is doing okay when she... She already done. She is trying and she like lifting. So I'm just worried that she will fall down. Yes, Chan Thi Yen. Take care. Yes, good. She is trying Trivendra asana. Yes. Thui Nguyen, tập chua. Okay. Good. So see, one form we did pigeon pose, we did the compass pose, and from king pigeon and compass pose we create so many different modifications. But you see, technique is almost same. Every time we are just working like how to open the shoulder and how to utilize the flexibility and combine the balance with the strength. Mình tập tư thế chim bồ câu, mình tập tư thế la bàn. Những cái tư thế này có rất là nhiều biến thể ha, nhưng mà quan trọng là mình nắm được kỹ thuật. Thật ra thì kỹ thuật nó chỉ có từng đó thôi, nó tương tự nhau trong tất cả các tư thế. Mình cứ kết hợp và là được. So when you done all this level, when you are able to do, we do the compass pose, then we do the one leg, then you can be try when you hip opening, then you are able to do. So it means your level is increasing, then you can be add more and more variations. Mình có thể có nhiều biến thể mà nó khó hơn, nâng cao hơn. I will be add, actually, you know, yoga practice, there is no limit. Even if you practice whole day, it will never finish. Yeah. I will be add one more practice that will be relevant to our this sequence, this practice. Này sẽ thêm một cái biến thể nữa. Thật ra những cái biến thể và tất cả những tư thế yoga này không tập một ngày, không tập hết được. So this practice is almost similar. We did, this is almost the variation from the compass. Same we did already. You can be hold the toe, you can be hold the ankle here. Ngón chân, cổ chân. Yeah, need to be used, how to use the strength and the flexibility from your thigh is important. Not much down, use the strength from your thigh. Mình phải biết cách dùng sức mạnh và độ linh hoạt của đùi trong tư thế này. Not much, just maintain here. Không có nâng cao quá. Ở đây là được rồi. Student, they are struggling here, so same concept we can be used. Tư thế này thì mình cũng áp dụng những cái kỹ thuật tương tự. Yeah. So you can be use the chair, you can be use the block, and then it will be a bit. Yes. Oi. So instead of using the block, better you use the chair, because sometimes it's difficult to control. Yeah. Mình dùng ghế thì dễ hơn nha, tại vì block nó không có được vững vàng cho lắm. Very good. Tốt.
Or the another easiest form, last time I show you drop elbow and you can be try. The one another easiest form.